Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 12, sau khi đánh bại hai đội nhóm có thực lực mạnh mẽ, Tiêu Viêm cùng đồng đội đã bất ngờ bị khắc sát đội đánh úp. Ngay sau đó, một cuộc chiến khốc liệt nổ ra, Tiêu Viêm phải đối mặt với một đối thủ khá khó nhằn, đó chính là Sa Thiết. Trong không trung, quyền cước của hai người không ngừng va chạm, từng luồng sóng trùng kích tỏa ra khắp khu rừng. Thân thể hai người cứ như sắt thép va chạm vào nhau, mỗi lần va chạm, kinh khí lại tung bay tứ tán. Và rồi, khi khoảng cách giữa hai người dần giãn ra, từ trên tay Tiêu Viêm, hỏa diễm cũng không ngừng phóng về phía đối thủ. Điều này làm Sa Thiết phải tránh né hết sức vất vả. Ở bên cạnh, cuộc chiến của Hổ Gia, Ngô Hạo cùng Huân Nhi cũng đã kết thúc. Từ trên tay Huân Nhi, thủ ấn đánh ra, chỉ trong tích tắc, đối thủ của nàng đã bắn thẳng xuống mặt đất. Sau đó, dưới sự phối hợp ăn ý, Huân Nhi cùng Hổ Gia và Ngô Hạo đã liên tiếp đánh bại những đối thủ còn lại để kết thúc trận đấu. Ở tại nơi xa, các lão sư sau khi chứng kiến màn thể hiện đầy uy lực của Tiêu Viêm và đồng đội, bọn họ cũng vô cùng thích thú. Trở lại với trận chiến của Tiêu Viêm cùng Sa Thiết, sau một hồi giao chiến, Sa Thiết cuối cùng cũng bị rơi vào thế yếu, đấu khí trong cơ thể của hắn gần như cạn kiệt, ngay cả áo giáp cứng rắn kia cũng vì vậy mà dần biến mất. Còn Tiêu Viêm, sau khi đấu khí trong cơ thể tiêu hao gần như cạn kiệt, ngay lập tức anh ấy đã liền sử dụng đan dược và hồi phục, điều này làm Sa Thiết khá tức giận. Không chỉ thế, ngay sau khi Tiêu Viêm hoàn toàn hồi phục, ở bên cạnh, ba người Hổ Gia, Ngô Hạo cùng Huân Nhi cũng lập tức lao tới đánh về phía Sa Thiết khiến hắn bất lực. Lúc này, Sa Thiết đã không thể làm gì được nữa, tới cuối cùng anh ta chỉ còn biết nhận thua mà thôi. Chứng kiến chuyện này, những tân sinh trong khu rừng vô cùng vui sướng, tiếng hò reo cũng không ngừng lan ra khắp cả khu rừng. Ngay sau đó, khi đã đánh bại đối thủ, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng lấy đi quả tinh tạp trong tay bọn chúng, phải chia cho những người đồng đội của mình. Không chỉ vậy, nhìn những đồng đội bị thương ở bên cạnh, Tiêu Viêm cũng liền đưa cho bọn họ mỗi người một viên đan dược để hồi phục. Tiếp đến, chậm rãi đi về phía Sa Thiết, Tiêu Viêm liền dùng hỏa năng trao đổi với hắn ta thông tin về Bạch Sát đội. Và theo như lời Sa Thiết, Bạch Sát đội kia thực lực mạnh hơn đội nhóm của hắn ta một chút, nhất là tên đội trưởng, hắn ta thực lực đã tiến vào đấu linh, hiển nhiên không dễ đánh bại một chút nào. Cuối cùng, sau khi nắm được thông tin về Bạch Sát đội, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng an bài tất cả mọi việc. Đợi vết thương của mọi người hoàn toàn hồi phục, Tiêu Viêm đã lập tức cùng với đồng đội thẳng tiến về phía đội viện. Thế nhưng, ngay khi vừa đến nơi, 5 người của Bạch Sát đội đã chờ sẵn Tiêu Viêm và đồng đội ở đó. Lúc này đây, đối diện với cường địch ở ngay trước mắt, Tiêu Viêm cùng đồng đội vẫn chẳng có chút nào sợ hãi, khí thế trên người họ giống như ngọn lửa cháy hừng hực, tùy thời lúc nào cũng có thể chiến đấu. Còn Bạch Sát đội, chứng kiến những tên tân sinh trước mắt, bọn họ tỏ ra vô cùng khinh thường, hiển nhiên chẳng hề có nhóm Tiêu Viêm ra gì. Và rồi cuối cùng, sau khi võ mồm một hồi, cuộc chiến giữa nhóm người Tiêu Viêm và Bạch Sát đội cũng bắt đầu. Đấu khí trong cơ thể tất cả mọi người bạo phát, trong ánh mắt cũng tràn đầy sự quyết tâm. Cuộc chiến chính thức nổ ra, bên phía Tiêu Viêm, đồng đội của anh ấy nhanh chóng tạo thành một vòng tròn vây quanh 4 tên cấp bậc đại đấu sư. Còn Tiêu Viêm cùng Hổ Gia, Ngô Hạo và Huân Nhi, 4 người cũng ngay lập tức phát động tấn công về phía La Hầu. Trong không trung, từng luồng công kích nhanh như chớp đã thay nhau đánh tới, chỉ trong thoáng chốc, Tiêu Viêm đã khiến La Hầu phải lùi lại. Tuy vậy, khi Tiêu Viêm cùng đồng đội đuổi tới cũng là lúc bọn họ đang đứng trên một cây cầu. Còn ở phía bên kia, nhìn đối thủ trước mắt cầm cây hàn thiết côn trong tay, La Hầu lập tức đập mạnh xuống làm cây cầu bị đứt làm đôi. Lúc này đây, khi cây cầu bị cắt đứt thành nhiều mảnh, tất cả mọi người đều bị rơi xuống một dòng sông. Vẫn chưa hết, ngay khi rơi xuống, trong lúc đám người Tiêu Viêm chưa kịp ổn định lại thân thế, ở phía xa, cây hàn thiết côn trong tay La Hầu đã cắm xuống mặt nước, khiến mặt sông bị bao phủ bởi một lớp băng trắng xóa. Điều này làm Tiêu Viêm cùng đồng đội có chút giật mình. Thế nhưng rất nhanh, Tiêu Viêm đã phản ứng kịp, cắm mạnh Huyền Trọng Xích xuống mặt nước. Sau đó, Tiêu Viêm nhìn đồng đội bên cạnh trầm giọng nói: "Ngăn hắn lại, cho ta một chút thời gian." Ngay sau đó, bàn tay Tiêu Viêm khẽ mở, hai luồng hỏa diễm trên tay tỏa ra hơi thở mạnh mẽ xuất hiện. Ở bên cạnh, Huân Nhi cùng Hổ Gia và Ngô Hạo cũng thay nhau công kích về phía La Hầu. Tới cuối cùng, khi bàn tay Tiêu Viêm đan vào nhau, một đóa hoa sen sau đó cũng dần thành hình. Ra hiệu cho đồng đội lùi lại, đợt phất nộ hỏa liên chỉ trong phút chốc đã đánh thẳng về phía La Hầu. Ở phía bên kia, trước lực lượng kinh khủng của Tiêu Viêm, La Hầu cũng lập tức dùng ra toàn lực để chống đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, một tiếng ầm nổ vang, thân thể của La Hầu bị chấn bay ngược về phía sau. Cũng từ đây, trận chiến kết thúc, Tiêu Viêm cùng đồng đội giành được chiến thắng. Đến đây thì hết tập 13/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.